chỉ có một quyển sách giấy với đầy đủ tất cả các căn phòng trong một ngôi nhà luôn nè. Rất là dễ thương đúng không nè? Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau chơi thử nhé. Chúng ta sẽ cho cô nàng búp bê thức dậy và thay một bộ quần áo nha. Trước khi thay đồ thì chúng ta sẽ cho cô nàng búp bê đánh răng, rửa mặt, đi vệ sinh, tắm rửa sạch sẽ đã nhé. Đây là căn phòng tắm nè. Chúng ta có bồn rửa mặt nè, có bồn cầu nè và cả một cái bồn tắm rất là to. Và chúng ta cũng có một cái vòi sen chảy nước rất là mạnh nữa nè. Có cả dầu gội, dầu xả và cả sữa tắm dành cho búp bê nữa. Sau khi tắm xong rồi thì chúng ta sẽ quay lại phòng ngủ và lựa một bộ đồ thật là đẹp cho ngày hôm nay nhé. Một chiếc đầm dài màu tím nè. Rất là dễ thương đúng không nè? Hay là chúng ta sẽ cho cô nàng mặc với một cái áo ba lỗ cùng với một cái quần sọt jean. Và chị sẽ thử cho búp bê cả cái đầm còn lại nhé. Một cái đầm màu hồng với cái cổ ren nè. Rất là dễ thương đúng không nè? Và một đôi guốc nhỏ màu hồng. Và chị sẽ cho cô nàng búp bê đeo một cái nơ nhỏ xinh ở trên đầu nha. Các em thấy sao nhỉ? Rất là dễ thương đúng không? Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi qua phòng bếp nhé. Đây là phòng ăn của cô nàng búp bê nè. Chúng ta có một cái bàn tròn màu trắng rất là xinh nè. Và bên bếp thì chúng ta có tủ lạnh và một cái bếp nè. Trong tủ lạnh, hôm nay thì chúng ta sẽ cho cô nàng búp bê ăn món cá nha. Cùng với canh rau củ nha, canh rau củ cà rốt và quả cà chua. Trên lò nướng thì chúng ta sẽ có hot dog và pizza và máy rửa bát nè. Bây giờ thì chị sẽ sắp xếp ly chén ra nha. Một cái đĩa để đựng con cá. Và một cái chén để đựng canh rau củ. Và một cái bánh mì hot dog nữa nè. Một bàn ăn rất là ngon đúng không nè? Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau làm quyển sách của ngày hôm nay nha. Đầu tiên chúng ta sẽ đến với căn phòng ngủ nè. Bây giờ thì chị sẽ dán cái chăn vô trước nè. Những cái đường vạch vàng như vậy thì chị sẽ dùng hồ dán để dán lên nhé. Hoặc là các em cũng có thể sử dụng băng keo hai mặt cũng được. Như vậy là tiếp theo thì chúng ta sẽ dán một cái tủ nè. Chúng ta sẽ dán cái cánh cửa tủ lại và chúng ta đã có thể nhét đồ, cất đồ vô được rồi. Còn bên cái tủ lớn này, tủ quần áo này thì chị sẽ sử dụng băng keo trong để dán cái cánh cửa lại nha. Tại vì chúng ta sẽ mở nó ra vô nhiều cho nên chúng ta sẽ cần dán băng keo trong thì nó sẽ chắc chắn hơn là dán hồ nè. Và đây là mái tóc của cô nàng búp bê nè, chị sẽ sử dụng băng keo trong để dán hai cái phần tóc lại với nhau. Và sau đó các em hãy dùng kéo để cắt bỏ những phần băng keo còn dư ra nha. Như vậy là chúng ta đã xong mái tóc dành cho cô nàng búp bê rồi. Tiếp theo thì chúng ta sẽ vẽ ra những bộ quần áo giống như vậy nè. Và các em sẽ sử dụng băng keo hai mặt để dán nó vô người búp bê nha. Tương tự các bộ còn lại thì chúng ta cũng sẽ sử dụng băng keo hai mặt như vậy nhé. Và như vậy thì chúng ta có thể thay quần áo cho búp bê rất là dễ dàng khi sử dụng băng keo hai mặt đúng không nè?
Và chúng ta sẽ đến với căn phòng tiếp theo nào, đó chính là căn phòng tắm và nhà vệ sinh. Tương tự như vậy, chị sẽ sử dụng keo dán, hồ dán cho cái phần bồn tắm này nha. Chị đã dán cái bồn tắm vô rồi nè. Và cái rổ đựng đồ nữa nha. Bên này thì dán cánh tủ, vì cánh cửa tủ này chúng ta ít mở ra cho nên là chị sẽ sử dụng bằng hồ dán nhé. Và các em hãy cắt cho chị những đường thẳng giống như vậy nha. Chúng ta sẽ làm những cái giọt nước nè, những cái tia nước ở trên vòi hoa sen. Rất là dễ đúng không nè? Và bây giờ thì chúng ta sẽ sắp xếp dầu gội, dầu xả và cả sữa tắm vào nha. Và chúng ta sẽ đến với căn phòng cuối cùng trong ngôi nhà của mình, đó chính là phòng ăn. Chúng ta sẽ cần dán những cái cánh cửa tủ vô nè. Đây là cánh cửa tủ của tủ lạnh nè. Chị sẽ sử dụng băng keo trong để dán nha. Nếu các em muốn chắc chắn hơn thì chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong, còn không thì chúng ta cũng sử dụng được hồ dán nhé. Sau khi đã dán xong hết thì chúng ta sẽ sắp xếp đồ ăn vào bên trong tủ lạnh nha. Các em có thể tự vẽ ra những cái đồ ăn giống như vậy nè, hoặc là nếu mà các em không biết vẽ thì chúng ta có thể in ở trên mạng về nhé. Như vậy là chỉ với vài phút thôi là chúng ta đã có ngay một quyển sách ngôi nhà búp bê bằng giấy rất là dễ thương đúng không nha? Và các em đều có thể tự làm được để chơi nha. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo nha. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.